hệ thống quản trị doanh nghiệp có thể làm được gì? Hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu sơ qua các cái chức năng chính của một hệ thống ERP. Nói trước luôn là chúng ta chỉ đi sơ qua về chức năng thôi, chúng ta sẽ không tìm hiểu kỹ là ERP sẽ thực hiện các cái chức năng này như thế nào. Nếu các bạn chưa xem video về hệ thống ERP là gì thì hãy xem, tại vì từ bây giờ mình chỉ dùng thuật ngữ ERP system thay vì hệ thống quản trị doanh nghiệp hay là hệ thống quản lý doanh nghiệp nhé. Trước hết chúng ta hãy xem các cái chức năng căn bản mà các cái doanh nghiệp thường dùng. Thứ nhất là quản lý mua hàng hay là procurement. Nó có thể lên danh sách nhà cung cấp, sản phẩm và dịch vụ và cả giá cả mà nhân viên được phép mua. Nó có thể theo dõi tiến triển của đơn mua hàng và năng lực của nhà cung cấp và ghi nhận mọi sai số giữa hóa đơn, giao hàng và đơn mua. Thuật ngữ trong tiếng Anh người ta gọi cái này là three-way match. Nhờ đó chúng ta có thể phát hiện và xử lý kịp thời các cái sai số này. Ví dụ ở đây là nếu mà chúng ta phát hiện một cái nhà cung cấp thường xuyên giao hàng sai số lượng hoặc là giao hàng đúng số lượng nhưng mà giá cao hơn là lúc thỏa thuận ban đầu, thì chúng ta có thể là ngừng sử dụng cái nhà cung cấp đó mà sử dụng một nhà cung cấp khác. Tiếp theo, module quản lý nhân sự HRM, Human Resource Management. Nó có thể lưu trữ hợp đồng và thông tin nhân viên, sau đó liên kết các cái thông tin này đến với cái tài khoản của nhân viên, gọi là user account. Nó có thể tính lương, tạo bảng lương, timesheet và quản lý ngày phép và liên kết với cả máy chấm công trong công ty. Có một số công ty họ không tính lương trong nội bộ mà họ dùng họ outsource cái việc tính lương này cho một công ty khác, nên họ thường không sử dụng cái module nhân sự. Nhưng đó là một sai lầm, sau này chúng ta sẽ hiểu tại sao. Và cuối cùng là module này có thể giúp chúng ta phân bổ lương nhân viên, hỗ trợ đến các phòng ban nhận hỗ trợ đến cả từng dự án hoặc là đơn hàng, để giúp chúng ta tính được net profit ở các cái level này. Mình có thể đưa ví dụ ở đây là lương nhân viên hỗ trợ như là nhân viên các cái thư ký nhân viên của phòng kế toán, phòng nhân sự. Các cái phòng này là phòng hỗ trợ thôi, không có trực tiếp tham gia vào quá trình sản xuất hay là tạo ra doanh thu cho công ty. Thì khi mà chúng ta muốn tính được net profit của một cái dự án hay là một cái đơn hàng nào đó, thì chúng ta phải phân bổ cả lương của những cái văn phòng hỗ trợ này đến cái văn phòng nhận được sự hỗ trợ. Thì đây là một cái chức năng mà thường người dùng ít biết đến, nên họ cũng không muốn sử dụng cái module HRM. Ngoài ra, có một cái module nhỏ hơn thường được gắn chung với module HRM là hỗ trợ tuyển dụng, recruitment. Cuối cùng là kế toán tài chính, module finance. Module finance thì thường được tách ra là kế toán và tài chính. Thì đầu tiên, lợi ích cho kế toán là thường chúng ta sẽ được nhận master data từ các cái module khác. Chúng ta không cần phải nhập thủ công lại các cái master data này, và chúng ta chỉ cần kiểm tra sơ qua rồi xác nhận. Sau đó hệ thống sẽ tạo các cái giao dịch trên hệ thống gồm cả định khoản kế toán, tại vì định khoản kế toán là đã được mặc định ở trong cái master data rồi. Ví dụ của master data là khi mà chúng ta muốn tạo một cái sales invoice, một cái hóa đơn bán hàng, thì thông tin khách hàng, thông tin các cái sản phẩm được bán, giá cả, số lượng đều được nhận từ module sale rồi. Tiếp theo là một cái chức năng dành cho bên finance hoặc là bên FP&A nhiều hơn, đó là hệ thống có thể tạo ngân sách và dự báo và giúp chúng ta so sánh ba cái loại số liệu là actual là số liệu thực, budget ngân sách và forecast
là dự báo. Cuối cùng, cái này mình dùng thuật ngữ kế toán hơi nhiều, nếu mà các bạn không làm trong ngành kế toán thì cũng không cần hiểu đâu. Là hệ thống sẽ tạo ra double entry theo kế toán quốc tế. Nó đảm bảo được sự toàn vẹn của cái trial balance. Ngoài ra có một cái module nhỏ hơn cũng thường được gắn chung với kế toán, đó là ghi nhận module quản lý tài sản. Nó giúp chúng ta ghi nhận các cái tài sản mà chúng ta có, vị trí, giá vốn và khấu hao. Thì đó là 4 cái module căn bản mà chúng ta vừa xem sơ qua. Chúng ta thấy là còn thiếu đúng không? Các cái module mà giúp chúng ta làm những cái công việc chính trong một công ty, như là quản lý sản xuất nè, quản lý kho, quản lý dịch vụ và dự án, là quản lý các cái kênh bán hàng, thương mại điện tử hoặc là bán lẻ POS. Thì những cái module này nó là đặc trưng của các cái hệ thống ERP. Có một số hệ thống thì sẽ mạnh hơn về sản xuất, có một số hệ thống thì lại mạnh hơn về dự án, và chúng khá là phức tạp, tại vì chúng là cái giống như là cái hoạt động chính của một công ty. Phức tạp ở chỗ là thường khi mà nói đến những cái module này là nó không còn là software nữa, mà nó có cả hardware đi kèm. Ví dụ như quản lý sản xuất thì cái module này nó phải được liên kết với các cái máy móc mà chúng ta dùng để sản xuất trong công ty, để biết được là một ngày chúng ta sản xuất bao nhiêu sản phẩm, dùng hết bao nhiêu linh kiện và tính giá cả của các cái sản phẩm đó. Ví dụ thứ hai là quản lý kho thì thường sẽ phải có liên kết với các cái máy scan, tại vì khi mà hàng được ra vào kho đều phải được scan để chúng ta biết là hôm nay ra bao nhiêu, vào bao nhiêu, và tính được chính xác số lượng tồn kho. Thì Nữ sẽ làm các cái video giải thích rõ hơn về các cái module này khi mà các bạn có yêu cầu. Nếu mà các bạn làm trong những cái ngành này thì hãy comment ở phía dưới để mình biết mà mình ưu tiên làm video trước nha. Các cái chức năng đó chưa phải là tất cả. Phần cuối cùng mình muốn dành cho 2 cái chức năng mà nó không phải là module riêng lẻ nha, nhưng mà nó lại là giống như là cái lý do mà quan trọng nhất và cuối cùng nhất mà chúng ta muốn sử dụng một hệ thống ERP. Thứ nhất đó là báo cáo. Tất cả các module trong một hệ thống ERP đều có sẵn rất nhiều báo cáo cho chúng ta dùng. Người dùng, end user đó, có thể tự chạy báo cáo mà không cần phải nhờ vả một ai khác chạy báo cáo cho mình. Tất cả báo cáo thì đều dựa trên số liệu actual và real time, có nghĩa là actual là thật là dựa trên tất cả các cái giao dịch đã được xác nhận trên hệ thống. Real time là khi mà một giao dịch vừa được xác nhận trên hệ thống, là khi chúng ta chỉ cần đợi. Nó tùy vào setup của hệ thống. Ví dụ như nếu mình setup là thời gian đợi là 5 phút hoặc là tối đa là 1 tiếng đồng hồ, là chúng ta sẽ có một cái báo cáo gồm tất cả các cái giao dịch đó. Thì việc này nó giúp chúng ta đưa ra các quyết định nhanh chóng và chính xác. Rồi, cuối cùng là hệ thống cũng hỗ trợ người dùng tự tạo báo cáo mới rất là nhanh và dễ dàng mà không cần nhờ admin. Các cái chức năng này thì thường là mấy cái hệ thống ERP đời mới hơn nó sẽ có nha, mấy cái hệ thống cũ hơn thì sẽ không có đâu. Và cuối cùng là mình muốn nói đến vấn đề quản lý quy trình và chính sách trong công ty, hay là internal control. Thì cũng như báo cáo, workflow và user role nó được tích hợp trong tất cả các module của một ERP. 2 cái định nghĩa này nó quyết định rất là chi tiết ai được làm việc gì ở bước nào trong hệ thống. Việc này nó giúp chúng ta tránh được gian lận và sai sót. Và cuối cùng, khi mà có chuyện gì xảy ra trên hệ thống thì chúng ta có thể dễ dàng kiểm tra trách nhiệm nhờ audit trail. Audit trail nó giống như là một cái log file mà nó ghi lại chi tiết ai làm việc gì, ngày nào, giờ nào, ở bước nào. Thì
nó rất là mạnh trong việc kiểm tra. Ngoài internal control thì cái audit trail này nó cũng giúp chúng ta trong kiểm toán nhà nước nữa. Nếu các bạn thấy thông tin vừa rồi bổ ích thì hãy nhớ like và subscribe nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.